Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Overnight. Và ngay sau đây hãy cùng chúng tôi tìm hiểu những thông tin mới nhất về giải bóng đá ngoại hạng Anh. Tiền đạo Marcus Rashford đang trở thành một trong những ngôi sao quan trọng nhất của Manchester United ở thời điểm hiện tại. Cầu thủ sinh năm 1997 đang là chân sút chủ lực của Man Đỏ ở mùa giải năm nay. Số 10 đã có 14 bàn thắng, xếp thứ hai trong sách vua phá lưới ở giải bóng đá ngoại hạng Anh. Marcus Rashford vừa cán mốc 200 trận cho MU. Ở tuổi 22, đó là một con số ấn tượng. Trong thời gian gần đây thì tiền đạo người Anh đã cải thiện rất nhiều cả về mặt phong độ lẫn tâm lý chiến đấu. Anh được đánh giá là tương lai của đội sân Old Trafford. Marcus Rashford vĩ đại nhất lịch sử của MU. Đó là nhận định của người cũ West Brom. Tuy nhiên, đến điều này thì cầu thủ mang áo số 10 vẫn cần phải nỗ lực rất nhiều. West Brom đã chia sẻ rằng cậu ấy đang là một trong những tiền đạo tốt nhất của châu Âu. Cậu ấy sở hữu những kỹ năng của một tay sa bàn hàng đầu. Rashford đã có hơn 200 trận ra sân cho MU. Đó thực sự là một con số khủng khiếp khi mà cậu ấy mới chỉ 22 tuổi. Tôi tin Rashford sẽ ở lại MU trong nhiều năm. Barca quan tâm cậu ấy ư? Tôi không biết. Nhưng nếu họ muốn có Rashford là điều bình thường, bởi cậu ấy là một cầu thủ hàng đầu. Tuy nhiên, tôi tin rằng cậu ấy sẽ không rời MU. Rashford sẽ ở lại câu lạc bộ để trở thành huyền thoại. Cậu ấy có thể trở thành cầu thủ vĩ đại nhất lịch sử của đội bóng. Kể từ khi ra mắt MU vào năm 2015, Marcus Rashford đã có 64 bàn và 26 lần kiến tạo trong 200 lần ra sân, trung bình khoảng 2 trận lại tham gia trực tiếp vào một bàn thắng. Một hiệu suất tuyệt vời đối với cầu thủ 22 tuổi. Harry Maguire khen ngợi tiền đạo Marcus Rashford, người đã có một mùa giải bùng nổ với 14 bàn thắng ở giải bóng đá ngoại hạng Anh. Harry Maguire đã chia sẻ rằng Rashford là một cầu thủ tấn công hàng đầu thế giới. Cậu ấy sở hữu những phẩm chất của một cầu thủ giỏi nhất. Tôi còn nhớ một trong những buổi đầu tiên khi tôi đi tập huấn cùng đội tuyển Anh, Marcus Rashford thực sự nổi bật với tốc độ và kỹ thuật cá nhân. Cậu ấy ngày càng trưởng thành, số lượng bàn thắng của cậu ấy được cải thiện qua mỗi mùa giải. Tôi hài lòng với cậu ấy trong năm nay. Marcus Rashford đang bắt đầu đạt được những mục tiêu mà bản thân xứng đáng và hy vọng cậu ấy vẫn chưa dừng lại. Mới đây thì trong trận đấu gặp Wolverhampton ở trận đá lại vòng 3 FA Cup, tiền đạo Marcus Rashford không ra sân ngay từ đầu. Việc không đạt trạng thái tốt nhất là lý do khiến cầu thủ số 10 dự bị, nhưng trong tình thế cần phải ghi bàn, ông thầy người đã đưa cầu thủ người Anh vào sân. Chỉ 3 phút sau thì Marcus Rashford xuất hiện, Manchester đã làm tung lưới Wolverhampton do công của Juan Mata. Tuy nhiên, tới phút 80 thì Marcus Rashford phải sân sau pha chạm với Matt Doherty, cầu thủ ghi nhiều bàn thắng nhất của MU mùa này đã dính chấn thương lưng và không thể tiếp tục thi đấu. Marcus Rashford trở thành cầu thủ của MU đầu tiên vào sân từ băng ghế dự bị và bị tay ra tại FA Cup kể từ khi Alan Smith trước Liverpool vào tháng 2 năm 2006. Sau trận, Ole Gunnar Solskjaer thừa nhận đã chơi một canh bạc tất tay với Rashford. Với chấn thương gặp phải thì khả năng cầu thủ 22 tuổi ra sân trước Liverpool vào chủ trận này đang bị bỏ ngỏ. Paul Scholes nói về chấn thương của tiền đạo Marcus Rashford, huyền thoại của MU tự tin vào khả năng cầu thủ người Anh có thể ra sân trước Liverpool. Paul Scholes đã nói rằng, tôi nghĩ rằng chấn thương của Marcus Rashford gặp phải không quá nghiêm trọng, cậu ấy sẽ nhanh chóng trở lại thôi. Rashford có tinh thần thi đấu rất lớn, tôi tin cậu ấy sẽ kịp thời bình phục để ra sân trước Liverpool. Manchester cần cậu ấy để hy vọng vào một kết quả tốt ở sân Anfield. Ole Gunnar Solskjaer nói về chấn thương của Marcus Rashford, ông thầy 46 tuổi khẳng định ngôi sao người Anh không có vấn đề quá lớn và hoàn toàn có thể kịp bình phục để ra sân trước Liverpool. Ole Gunnar Solskjaer đã chia sẻ rằng Marcus Rashford có khả năng hồi phục rất nhanh và cậu ấy có thể chơi dù đau đớn. Cậu ấy sẽ ra sân nếu như đó không phải là một chấn thương nặng, nhưng chúng ta đã thấy cậu ấy gặp khó khăn trong thời gian gần đây, nhất là khi cậu ấy mệt mỏi. Cậu ấy không chơi đủ lâu để bị mệt nên tôi nghĩ có lẽ cậu ấy đã gặp vấn đề gì đó. Rashford đang đạt phong độ cao mùa này nên chúng tôi sẽ làm tất cả những gì để có thể giúp cậu ấy bình phục cho trận đấu trước Liverpool. Nhưng nếu cậu ấy không thể kịp trở lại thì chúng tôi sẽ thi đấu mà không có cậu ấy. Điều này sẽ khiến nhiều người cảm thấy lo lắng cho tương lai của Marcus Rashford nếu Manchester có ép tiền này bình phục cho trận đấu quan trọng sắp tới. Ở vòng 23 giải bóng đá ngoại hạng Anh, Manchester sẽ gặp Liverpool trên sân của Anfield. Quidder đang kém đội thứ tư là Chelsea tới 5 điểm trên bảng xếp hạng. Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin mới nhất về giải bóng đá ngoại hạng Anh sẽ luôn được chúng tôi cập nhật liên tục ngay tại đây. Đừng quên like, share cũng như subscribe Overnight. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.